Ô, quay rồi bắn ơi. Đu đẹp của ta nè. Bắt đầu bắn có bông rồi nè. Ô, bắn bên này bên kia có bắn ta. Kia bắt đầu bắn luôn, hai chỗ luôn. Ơi rồi. Wow, bên này nữa nè. Wow, đây đẹp nè. Wow. Ủa bắn hai bên luôn. Ủa sao bắn nhiều quá vậy? Ở đâu nữa? Đây là ở hầm Thủ Thiêm. Đây là tòa 81. Đây là hầm Thủ Thiêm rồi các bạn, bắn 2 điểm. Ồ, cái kia bắn đẹp nè. Wow, kia bắn như phun lửa luôn. Ủa sao cái này bắn 2 điểm luôn mà. Bên nào cũng bắn hết, biết quay bên nào trời. Bên kia đẹp ghê. Wow. Quá. Điểm bên kia nó cao hơn nè. Đúng rồi. Kẹt cây trụ điện. Đây là hướng cầu Sài Gòn. Cái điểm bên đây là điểm chính mà. Wow, đẹp quá. Hết rồi. Wow. Ô, bên đây còn. Ủa, còn nữa hả? Ô, đẹp quá. Wow. Ô, đẹp quá. Bắn với 2 điểm luôn mà. 3 điểm luôn, trên tòa nhà dưới đây 3 điểm luôn. Wow. Wow. Nổ to quá ha. Nhưng mà nó xa, quay nó không bằng đây đâu. Đẹp quá. Wow. Má chỗ này quay nó dính cái dây điện. Thấy chứ, dây điện màu đen đó.
Thường thường bắn mấy phút ta? Dữ vậy hả? Có 5 phút nè. Đây là điểm hầm Thủ Thiêm các bạn, còn bên đây là điểm tòa nhà 81 nè. Đó, tòa nhà 81 cũng bắn nè, ngay chỗ cầu Sài Gòn. Wow, đẹp ghê không? Wow, nó quay qua cầu đẹp ghê. Đây là ngay cầu Sài Gòn. Đó, cái tòa tháp đang bắn đó. Ô, tòa tháp nó phun đẹp quá. Tòa nhà 81. Vậy là 3 điểm luôn. Wow, đây hầm Thủ Thiêm nè. Quá đẹp. Bắn sau lưng bắn trước. Quay không biết cái nào quay hết. Đây, đây là tòa nhà 81 nè, đó, tòa nhà 81 đang bụng bên kìa. Thấy không? Hướng cầu Sài Gòn đó. Quay coi hai chỗ luôn. Để coi bên nào ao trước. Được gái đứng chỗ này quay chỗ nào cũng được hết. Wow, đẹp. Wow. Ô, ra mấy quả cầu đẹp quá. Này là hướng cầu Sài Gòn. Đẹp quá. Wow. Đẹp. Wow, đẹp ghê không?
anh kia anh cứ phun lên hoài ta. Nhưng mà không đẹp phải không? Đây đẹp hơn. Xa quá. Đây tòa nhà 81 mà bạn, bắn mà xa quá không thấy vậy. Bên đây nè, quay đây cho coi. Wow. Quá. Wow. Rồi, chào tạm biệt các bạn nha.